Kính thưa quý vị, MC Cát Tường và MC Hoàng Rapper xin đón chào quý vị đang đến với chương trình Lucky Me Yêu Là Chọn. Chương trình chúng tôi được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7. Và kính thưa quý vị, đến với chương trình ngày hôm nay thì có hai khách mời rất là đặc biệt. Đó là hai người đàn em rất là dễ thương của tôi. Đó là hai vợ chồng Hoàng Mèo và Đại Ngọc Trâm. Yeah. Nhưng mà nói với em thì đây là đàn anh đàn chị. Vậy hả? Dạ. Chào đàn chị và đàn út. Ngày hôm nay thì anh chị cũng sẽ đưa ra những phần dự đoán của mình, xem ai sẽ phải nói lời tạm biệt đầu tiên. Bởi vì chúng ta có tới 3 ứng cử viên lận, thì chỉ có một nhân vật chính. Nhân vật chính đó sẽ phải nói lời tạm biệt với ứng cử viên nào mà có phần chứng bày tỏ tình cảm của mình nhạt nhòa nhất. Chị Đại, nếu mà chị được tham gia, chị tham gia không? Tham gia chứ. Em sẽ được chọn 3 chàng trai. Một mình em được chọn 3 chàng trai. 3 chàng trai. Chắc không ai bằng em đâu. Chị nghĩ là hai đứa cũng đã hết cái thời đó rồi. Bây giờ đến đây, bây giờ bình tĩnh, mình xem tuổi trẻ ha. Đó. Tìm hiểu nhau, họ yêu nhau như thế nào, rồi mình đưa ra cái ý kiến của mình bình luận, mình hỗ trợ thử coi cái cách chọn của mình có giống như các bạn trẻ hay không. Và bây giờ thì xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với nhân vật chính của ngày hôm nay. Xin mời. Ở vòng 1, nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Kính thưa quý vị, hiện tại Hoàng Rapper đang có mặt tại nhà hàng Maison Mận Đỏ. Đây chính là một không gian rất là lãng mạn và chắc chắn sẽ là một chất xúc tác tuyệt vời để dành cho 3 cuộc gặp gỡ ngay sau đây bởi một nhân vật nam chính đối với 3 ứng cử viên, 3 cô nàng rất là dễ thương và xinh đẹp. Chờ đón xem nam chính chúng ta sẽ có sự cân nhắc ra sao. Và bây giờ xin mời quý vị hãy cùng nhau gặp gỡ anh chàng Anh Khoa. Chào Khoa. Chào anh. Mời Khoa ngồi. Tâm lý ngày hôm nay như thế nào nè? Đầu tiên là bình thường đi làm á thì khoảng 12 giờ em ngủ, khoảng 7 giờ 8 giờ dậy. Còn hôm nay giống như là 2-3 giờ em mới ngủ được chứ. Mà mình cũng chưa có biết á là những cái bạn mình gặp á là họ sẽ như thế nào. Do mình háo hức quá hay là mình đang dự đoán là những ứng cử viên, những cô nàng đó sẽ có tính cách hay là ngoại hình ra sao, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Thì nói chung là mình cũng có chờ đợi khá là lâu cho cái ngày hôm nay. Với lại là có thể là người này là có thể là bạn gái của mình, có thể là người vợ đi đến mình tới cuối con đường chẳng hạn. Thì mình rất là nhiều cái mình suy nghĩ. Hy vọng ngày hôm nay bạn cũng sẽ đem những vấn đề mình đang thắc mắc để tìm hiểu xem 3 đối tượng ai sẽ là người phù hợp nhất. Dạ. Chào Tâm. Cảm ơn bạn đã đến với Lucky Me Yêu Là Chọn. Và bây giờ bạn đang suy nghĩ điều gì trong đầu khi chuẩn bị sẵn sàng để gặp gỡ chàng trai mà mình sẽ phải chinh phục? Em khá là hồi hộp. Nghe hả? Trước đây có bao giờ bạn chủ động bày tỏ tấm lòng của mình dành cho ai đó chưa? Dạ có rồi, mà em toàn bị từ chối không ạ. Bạn có tìm hiểu lý do tại sao mình thất bại không? Em nghĩ là do là em quá nhanh. Quá nhanh. Chắc là kiểu vồ vập quá bạn nam sợ. Vậy hả? Nếu như một bạn nam, một bạn trai nào đó ngược lại cũng sẽ rất là vồ vập, em cũng cảm thấy e sợ vì điều đó không? Có, em thấy rất là sợ. Nhưng mà thường trong tình cảm thì em thích mình là người đi cưa cẩm hơn là được cưa cẩm. Như vậy là em thích mình nằm trong thế chủ động. Đúng rồi. Người ta thường họ gọi vui là kèo trên. Nhưng mà rõ ràng khi mà mình đặt cái hoàn cảnh của mình vào vị trí của người khác, bạn sẽ hiểu được cảm giác của nhau nhiều hơn. Dạ. Sẵn sàng để gặp gỡ anh Khoa chưa ạ? Dạ rồi. Mình ấn tượng nhất ở bạn nam này là ở cái tính cách rất là năng động, hiện đại nhưng lại sống có trách nhiệm và biết quan tâm, lắng nghe và chia sẻ. Thì theo em thì đó là cái tính cách mà có vẻ là giống với mình nhất. Khi mà tìm hiểu về bạn này thì em có cảm giác là bạn này có thể là phù hợp đến 70% đối với em. Mời Khoa đứng đây. Sẵn sàng chứ? Anh tên là Khoa. Em tên là Thanh Tâm. Thì em còn khá là trẻ, thì em mới sinh năm 99 thôi. 99. Là em bé hơn anh tận 9 tuổi, nhưng mà không sao, tôi thấy không thành vấn đề đâu. Trước giờ em đã có quen ai chưa? Đã có bao nhiêu mối tình rồi?
Dạ, trước giờ thì em chưa từng trải qua mối tình nào hết. Tại vì em thường là người tỏ tình thất bại. Ôi, hả? Nên là em hy vọng lần này mình sẽ chinh phục được ai đó thành công với tính cách của mình. Là em muốn một cái bạn trai của em đó, nếu mà nó phải như thế nào đó? Thường thì em thích những điều rất là nhỏ nhặt. Ví dụ như là thỉnh thoảng anh đi ra ngoài, anh có thể nhớ em thích ăn cái gì đó, hay là em thích uống cái gì đó, anh mua về nhà cho em một cách rất là bất ngờ. Thì đó là cái điều mà em cảm thấy thích. Hay là thỉnh thoảng anh rảnh rỗi anh nhắn cho em một tin nhắn là chúc em một ngày tốt lành hay là gì đó. Đó là một điều mà em cảm thấy là đã đủ đối với em. Và trong cái chuyện tình cảm đó thì em muốn mình có một cái tình cảm lâu dài, chứ không phải là mình chỉ dừng lại ở một cái mức nào đó thôi. Nghĩa là mình có thể nghĩ xa hơn nhiều cái nữa. Hỏi cổ biết định công gia chánh nấu nè. 99 thì còn khá là trẻ. Vậy thì em có biết nấu ăn không? Dạ có chứ, em là người thích ăn lắm. Nói như là em ăn khá là nhiều nên thích ăn khác nấu ăn nha, nó khác nhau nhiều thì lắm đó. ăn cho nên là em mới thích nấu ăn. Hỏi anh có tính gia trưởng không? Đúng rồi, anh có tính gia trưởng không anh? Anh nghĩ là anh không có. Anh cũng sống theo mô típ hiện đại, cũng khá là thoải mái trong vấn đề về không có ràng buộc nhất thiết người bạn gái của mình hay là người vợ của mình phải tuân theo quá nhiều cái khuôn khổ phép tắc. Em khá là yêu tự do. Cái việc mà tự do của bản thân mình, nhưng mà tự do trong một cái mức độ nào đó, trong một cái khuôn khổ nào đó thôi, chứ không phải là hoàn toàn là buông ra buông thả kiểu vậy. Hỏi anh có ghen không? Anh có hay ghen không? Anh thì nghĩ anh có ghen. Thời gian đã kết thúc. Anh có thể xin phép nắm tay em để cảm nhận một tí được không? Dạ được ạ. Tay nhỏ bé rất xinh xinh. Sao? Tay Sao nhỏ xinh. Anh này anh run. Tâm ơi, chờ Hoàng Rapper và anh Khoa một tí nhé. Sau khi mà mình tiếp xúc và nói chuyện với bạn trai đó thì mình cảm thấy là mình khá là ấn tượng với cái việc mà cái giọng nói của bạn đó. Mình muốn tìm hiểu người này nhiều hơn và muốn có một cái mối quan hệ đi tiếp, chứ không phải là chỉ dừng lại ở đây thôi. Có vẻ như bạn trai này có thể là một người biết chăm sóc bạn gái mình có cảm giác như vậy. Mình cũng đang e ngại về vấn đề là trên lệch tuổi tác cũng khá là nhiều á, thì nó có thể là thay những cái suy nghĩ á, nó sẽ không phù hợp với nhau, thì cảm thấy cũng phù hợp khoảng 50-60%. Xin mời Trinh ngồi. Trinh cứ tự nhiên nhé. Gặp gỡ một người khác giới mà mình có tình cảm á, trong lòng Trinh cảm thấy như thế nào? Hồi hộp. Rất hồi hộp. Dạ. Cảm giác hồi hộp nó ra sao nha? Nó run rẩy, nó giống như chuẩn bị lên bảng trả bài hay sao? Hồi hộp như là mình sắp cái chuyện gì nó lớn lắm, là làm cho mình cảm như lúc nào phải hồi hộp, lo lắng nhiều cái và suy nghĩ nhiều cái. Từ trước đến giờ thì không biết Tú Trinh có trải qua được mối tình nào chưa? Dạ chưa. Chưa luôn? Là còn ít kinh nghiệm lắm đúng không nào? Dạ đúng rồi. Có bao giờ có một chàng trai nào đó bày tỏ tình cảm với bạn mà bạn từ chối không? Dạ không luôn. Không luôn? Dạ chưa có. Rồi ngược lại, bạn có bày tỏ tình cảm của mình đến với một chàng trai nào đó hay không? Mến và để ý đó thôi chứ không có dám mà. Không dám nói ra luôn? Dạ. Thôi, bây giờ ngày hôm nay đã có Hoàng Rapper ở đây, dẹp bỏ tất cả những sự rụt rè đi, cố gắng tự tin và bản lĩnh hơn. Dạ. Sẵn sàng để gặp anh Khoa chưa? Dạ sẵn sàng. Sau khi xem profile của bạn thì em ấn tượng với bạn nhất là về chiều cao. Bạn cao mấy mét 78, rồi một người rất là năng động và sống có trách nhiệm. Dạ em nghĩ là phù hợp cỡ 70%. Rồi, xin mời bạn ngồi đây. Dạ. Anh tên là Khoa. Dạ chào anh, em là Tú Trinh. Ủa anh có thấy nghe giới thiệu là em là giáo viên á, thì không biết em là giáo viên về cấp mấy hay là giáo? Dạ em là giáo viên quản nhiệm cấp 3 anh. Cấp 3 hả? Dạ. Trong đi học và làm nhớ nhất là cô chủ nhiệm cấp 3 của anh đúng không ạ? Anh có biết chăm sóc con nít không? Căn bản thì anh chỉ mới là chăm sóc là cho con của chị nè, rồi con của bác thì thôi, chứ thật sự bản thân anh cũng chưa có trải nghiệm rõ, nhưng mà anh cũng mong muốn là có những cái update những cái kiến thức của mình á để mà hỗ trợ cho sau này. Em có xem thông tin anh là anh có hút thuốc đúng không? Anh có hút thuốc. Nếu mà sau này anh có bạn gái á, thì anh có thể bỏ được không? Về cái này thì cũng hơi khó, vì rõ ràng nếu anh nói với em là anh bỏ, anh hứa với em thì anh sẽ là gọi là anh không giữ lời hứa, nhưng anh chỉ có thể hứa là khi mà gặp em thì anh sẽ không hút thuốc thôi. Còn cái việc mà khi mà bỏ thuốc hoàn toàn đó
thì đối với một người đàn ông thì rất là khó vì đó là thói quen rồi. Nhưng mà anh nghĩ là nếu sau này có con thì anh sẽ có động lực nó lớn hơn để anh bỏ không? Nãy em nói em sinh năm bao nhiêu hả Tú Trinh? Dạ em sinh năm 96 anh. Trước giờ em trải qua được bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em chưa có mối tình nào anh ạ. Trước giờ có yêu đơn phương hay thích ai mà không dám nói không? Dạ có, đơn phương thì nhiều lắm. Là cũng có thích người ta thôi nhưng chưa nói trao đổi nói chuyện gì nhiều đúng không? Dạ đúng rồi. Có đơn phương. Này vẻ lanh ha. Là cũng có. Vậy thì em nghĩ như thế nào về tình yêu? Tình yêu là hình như là phải sự thấu hiểu và cái sự tương thích với nhau. Anh với em bên em quen nhau đúng không? Nhưng hôm nay em gọi anh không được, nhưng ra đường thì em thấy anh đang chở một người con gái khác thì sao? Em sẽ phản ứng như thế nào? Thứ nhất là em sẽ công việc của anh là marketing thì thường phải gặp nhiều đối tác, có thể là đối tác nữ hoặc là thì kia thì em sẽ hỏi vấn đề là anh đi với ai vậy thôi. Tại vì cái nghề của mình thì hay gặp khách hàng á, nên là nữ hay là nam thì khách hàng hay gặp, mình không tránh được tình trạng đó. Anh nghĩ đó là một đức tính tốt của em nhưng đó cũng là một đức tính xấu. Tại vì trong tình yêu á thì lúc nóng phải có lúc nóng lúc lạnh, chứ em mà ví dụ như là em không có ghen á thì nó cũng là sinh sản một số việc là người con trai nó thoải mái quá thì em không giữ được. Em có nghĩ anh nói là đúng không? Em nghĩ bình thường anh, tại vì mình tin tưởng nhau, nếu mà có gì đó thì mình cũng không trách được. Tại vì con người bản tính thì rất là phức tạp, tùy người thôi. Nếu mà mình có phát hiện sai á hoặc là trễ này kia thì có nghĩa là như là mình sai lầm ngay từ đầu, chứ không phải là do mình sai thôi. Chứ con người thì nhiều tính đổi dời lắm mình. Rồi. Em nghĩ rằng cái thời gian tìm hiểu bao lâu, hai đứa bao lâu thì có thể đi tiến tới hôn nhân được? Dạ em nghĩ là em thích là tích góp nhiều, khoảng cỡ trưởng thành hơn hoặc là đầy đủ hơn, có khoảng 25 tuổi thì em sẽ nghĩ đến chuyện hôn nhân. Nhưng ví dụ như anh có điều kiện em không tích góp vậy đó, anh muốn cưới liền em chịu không? Không, em thích tự lập hơn anh. Ví dụ như khi cưới về nhau thì em có những cái khoản riêng, có thể chu cấp gia đình em hoặc là mua sắm riêng, du lịch riêng về bạn bè em này kia, thì em thích là tự lập hơn. Tú Trinh ơi, có thể cho anh xin phép mà nắm tay em được không? Dạ được. Đây. Wow. Cái cảm giác như nào? Giống như điện giật vậy, giống như là mình đang ngóng sống nó mát, nó mát rười. Và bây giờ thì xin mời Tú Trinh hãy ngồi đây chờ đợi trong giây lát. Hoàng Bơ sẽ dẫn anh Khoa gặp gỡ ứng cử viên cuối cùng trong ngày hôm nay. Xin mời anh Khoa. Chào Tú Trinh nha. Lúc mà bạn Khoa nắm tay em thì em có cảm giác là hơi run, cảm giác nó vừa bất ngờ, nó vô định lắm, y như là lưng chừng vậy á, mà rất là lạ, cảm giác rất là yên bình, y như là từ nào giờ mình tự lập trong khó khăn trong đường đời thì bây giờ có người nắm tay mình lại thì y như là có cái sự che chở. Gặp Tú Trinh xong á, mình rất là thích con gái làm giáo viên, đặc biệt giáo viên cấp 3. Có một số quan điểm rất tốt về tình yêu. Và câu hỏi là mình hỏi là bạn Tú Trinh là có ghen hay không á, thì bạn trả lời là không ghen. Bản chất trong tình yêu ghen nó vẫn là một cái gì đó nó xúc tác để mà giữ cái mối quan hệ giữa hai người không vượt quá cái phạm vi của những người khác. Thì cái điểm này thì mình cũng hơi đắn đo một chút, mình vẫn chưa có hiểu là thực tế là sau này là Tú Trinh sẽ là như vậy hay là không. Nếu là mèo chọn ai? Anh ấn tượng với cô nào nhất? Thì dĩ nhiên là mình phải ấn tượng với cái người mà trưởng thành rồi. Dạ. Cái bạn Trinh á, cảm giác là chín chắn hơn, biết suy nghĩ hơn. Rồi bạn Tâm đầu á thì thực sự là cái tuổi trẻ năng động thì mình có cảm giác như là nó sẽ hơi bị vội vậy đó. Dạ. Thì cái ấn tượng ban đầu thì đối với cô Trinh thì nhiều hơn. Còn chị Đại? Em thì em cảm thấy ấn tượng với cô 19 tuổi không? Lý do? Tại vì cái người đàn ông này họ quá trưởng thành rồi. Dạ. Họ thành công ngoài cuộc sống rồi, nói chung là nhiều áp lực bộn bề ngoài cuộc sống á. Em nghĩ là khi về nhà hoặc là khi quen một cô bạn gái thì phải cần một cô bạn gái phải nhí nhảnh như vậy để giải tỏa. Đúng rồi. Em không lẽ giờ anh đi về anh làm anh mệt cái em nóng anh ơi lấy anh em gì em cảm thấy bực bội không? Ủa chứ anh thấy là anh như vậy em là giống cái người con trai ở đây hả? Ví dụ như là người đàn ông chín chắn gặp một bà xã chín chắn thì nó sẽ có một cái gì đó nó khỏe hơn. Tạo dễ sợ luôn. Không, trong cái tâm lý của từng giai đoạn độ tuổi khác nhau. Đâu phải lúc nào quan tâm là cũng phải dẹo vậy đâu. Nhiều khi do cái cách đó là chưa kể người cổ ta còn vậy trẻ thôi. nha, rồi cái cổ chưa hiểu chuyện rồi cổ ghen tuông nha. Dạ đúng. Ví dụ như là cổ tự nhiên cổ đang đi học về, cái cổ thấy là anh này đang đi với một cô gái nè, kêu ta đang bán Rồi còn marketing rồi đó mình điện thoại
Anh đâu em vừa mới thấy anh về liền chứ em bỏ hết công việc anh về liền, không về là em chết rồi. Thì đó thì vậy em hỏi chị hỏi sao mà em không ấn tượng cái cô Trinh nhiều, tại vì cái cô Trinh của chín chắn qua cái lời kể cổ đúng không? Hai cô thôi. Bây giờ mình sẽ xem tiếp còn một ứng cử viên thứ ba nữa thưa quý vị. Hỏi thiệt là bạn đã từng hẹn hò với anh chàng nào trong trường chưa? Dạ trường em chị em không à. Ồ, ở trong đó là toàn chị em không? Dạ đúng rồi. Ủa tại sao? Dạ tại cái ngành em đặc thù, ngành PR là vậy anh. Tiêu chuẩn để mình chọn một người bạn trai lý tưởng là như thế nào nè? Dạ em thì không có cái tiêu chuẩn nào á anh. Kiểu như là thấy nói chuyện hợp với nhau thì được thì tiến tới thôi. Vậy hả? Dạ tại vì đặt ra tiêu chuẩn rồi không giống rồi mất công lắm. Thất vọng nữa đúng Dạ, không nào? đúng rồi. Đứng đây chờ Hoàng chút xíu, Hoàng sẽ dẫn anh Khoa đến. Sau khi xem profile của bạn nam này thì em thấy là có vẻ như là hợp với mình khoảng 70%. Tại vì tính cách của em cũng là năng động và em cũng học về ngành marketing PR. Xin mời anh Khoa sẽ đứng ở đây. Nha, mặt bạn hướng vào đây nhé. À đây. Bắt đầu. Chào Phương Dung, anh là Khoa. Dạ em chào anh Khoa. Em giới thiệu chút về bản thân em được không? Em là sinh viên năm cuối của khoa PR, cũng chung ngành marketing với anh. Em biết nấu ăn hay là không á? Dạ em chỉ giỏi làm bánh thôi, còn nấu ăn thì em biết chút chút à. Ok, em biết hát không? Dạ biết. Em có thể hát cho anh nghe một bài mà em cảm giác là em thích nhất trước giờ không? Một đoạn cũng được. Có quyền Dạ. mình dính mà. Forever and one, I will miss you. However I kiss you, yes again. Way down in Neverland. Hay quá. Hát rất là hay. Dạ. Em có thể nói cho anh sơ bộ một vài cái sở thích của em được không? Dạ. Em thích kiểu là tối nào cũng phải đi ra đường chơi. thích đi chơi, với lại là đôi khi mà có công việc thì em thích đi ra ngoài quán cà phê ngồi làm việc vậy, làm việc một mình thôi. Thì em có suy nghĩ như thế nào về cái chuyện tình cảm chẳng hạn nè, hay là cái chuyện mà một người bạn trai của em có phải đòi hỏi phải như thế nào hay không? Dạ, cái đầu tiên á em cần á là người bạn trai đó phải biết quan tâm tới mình và gia đình của mình. Cái là và phải tôn trọng luôn cả gia đình của mình nữa anh. Cái mà đầu tiên em cần cái đó nhất. Với lại là em cũng không có yêu cầu nhiều, kiểu là hai người nói chuyện với nhau rồi gặp mặt thấy hợp với nhau rồi bắt đầu mới tìm hiểu thêm. Em chỉ có cần vậy thôi. Trước giờ mình trải qua được bao nhiêu cái mối tình rồi hả? Dạ nếu mà tính chính thức luôn thì chỉ có một thôi à. Anh hỏi hơi tế nhị chút nha, sao mà chia tay vậy? Dạ tại vì bạn nam nó không còn yêu em nữa. Em có hay ghen không? Ghen hả? Ví dụ như là em nói là bạn trai cũ em có một bạn gái khác đúng không? Nhưng mà thì thí dụ một người mới đến nhưng mà em lại thấy ra đường là người mới lại của em là đi với một người con gái khác, thì cái cách hành động của em, cư xử em sẽ như thế nào? Không, em thì nhưng mà yêu thì ai cũng phải ghen hết á, chứ không phải là nói không ghen là không đúng. Nhưng mà cách của em kiểu như là nếu như mà ví dụ như anh bận cái gì đó, anh có mắc việc gì đó thì anh phải cho em biết, chứ em không thích cái kiểu như mà anh bận xong rồi anh im lặng, anh quên luôn cả ngày. Em nhắn tin anh không trả lời, em gọi điện anh không nghe máy. Như vậy thì làm cho em sẽ nghi ngờ, để con gái mà anh, em bị nghi ngờ. Nên em chỉ cần là có đi đâu làm gì thì nói với em một tiếng để em biết thôi. Còn cái mối quan hệ ở ngoài thì chắc chắn là anh cũng phải có, nên cái đó thì em cũng hiểu. Nếu mà anh nói chia sẻ với em thì em sẽ hiểu. Dạ. Ui, ví dụ như là 3 ngày đúng không? Em nhắn tin cho anh 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày anh cũng không có trả lời, nhưng đến ngày thứ tư thì anh qua nhà em. Anh nói anh xin lỗi, anh có cái lý do của anh mà. Dạ. Như vậy đó thì em có tha thứ cho anh hay không? Dạ cái đó thì cũng phải tùy theo trường hợp. Nhưng mà nếu mà anh đã qua nhà thì anh cũng có thành ý thì chắc có thể là em xem xét lại thôi. Dạ. Đó. Một cái số cái khuyết điểm của mình đi, một số cái thói quen của mình, cô ấy có chấp nhận hay không? Dung ơi. Dạ. Anh thì có hút thuốc. Em có nghĩ là đàn ông hút thuốc á thì không gì đó rất là tệ hay là không? Em thì em rất là sợ mùi thuốc lá. Nhưng mà nếu như mà anh muốn, mỗi lần mà anh hút thuốc á thì anh có thể ra một góc riêng anh hút chứ. Còn một người bạn trai mà ghen quá thì sao? Dạ thì yêu mới ghen mà. Còn thí dụ một người mà
yêu em nhưng muốn quýt bên em á, không muốn có rời á, thì em có cảm thấy là nó có bị chiếm không gian của em không? Em thích một người gì mà. Em có sợ vấn đề về cái câu chuyện mà mẹ chồng nàng dâu không? Thì em coi phim thì em thấy hơi sợ, nhưng mà em nghĩ là cái đó là do bản thân mình thôi. Mình thương chồng mình rồi mình thương mẹ chồng mình thì mẹ chồng mình cũng sẽ thương mình. Dung ơi, có thể cho anh xin phép nắm tay em để cảm nhận nhiều hơn em được không? Dạ. Cảm ơn Phương Dung rất là nhiều. Tạm biệt Dung nha. Dạ chào anh ạ. Thì cái cách nói chuyện của cái anh này á giống như là không phải là một người đàn ông chững chạc, nhưng mà không phải lúc nào cũng chững chạc hết. Sẽ có, em nghĩ là đôi lúc cũng sẽ có một tính cách trẻ con, như là trưởng thành khi cần và trẻ con khi cần, cũng rất là hợp với em nghĩ như vậy. Mình cảm nhận Phương Dung trao đổi rất là hợp với mình. Trước tiên là vấn đề về bạn đang làm trong ngành VR, đó thì cũng là na ná với cái ngành marketing hiện tại mình đang làm. Lối sống thì cũng rất là năng động, trẻ năng động. Em chưa từng trải qua mối tình nào hết, tại vì em thường là người tỏ tình thất bại. Thứ nhất là em sẽ công việc của anh làm marketing thì thường phải gặp nhiều đối tác, có thể là đối tác nữ hoặc là này kia, thì em sẽ hỏi vấn đề là anh đi với ai vậy thôi. Dạ thì yêu với em mà. Sao rồi? Suy nghĩ tới đâu rồi? Cũng khó xử của anh ơi. Rất khó xử. Chẳng thà có 50-50 không nói, ở đây là 30-30. Xét về mặt bằng chung á, cả ba người phụ nữ của chúng ta đều là những cô gái rất là trẻ và dường như là có ít kinh nghiệm trong việc yêu đương. Và thậm chí là cả ba người đều chưa bước qua được một mối tình nào thật sự gọi là trọn vẹn hay là đậm sâu cả. Có rất nhiều điểm tương đồng, nhưng mà về cái năm tuổi nó cũng khác. Thực tế thì em vẫn, cái cảm giác là em nói chuyện rất phù hợp với bạn Phương Dung, bạn cuối cùng. Khi mà em cho bạn rất là nhiều câu hỏi khó hơn so với những bạn trước. Đúng vậy. Và bạn trả lời rất là trôi chảy. Còn hát nữa chứ. Hát rất là hay. Nhưng đó là một cái điểm bất lợi của bạn. Bạn trả lời quá nhanh và bạn chưa có kinh nghiệm về vấn đề tình yêu, nhưng bạn trả lời rất là khẳng định. Đừng nên khẳng định bất cứ thứ gì thời điểm ban đầu tiên. Bạn thứ hai là bạn Tú Trinh. Tú Trinh khá rụt rè, nhưng khi mà em cảm nhận qua cái nắm tay đó thì là em lại có cảm nhận cái cũng khá là khó nói, cái đường về nhẹ nè, mềm mại nhẹ nhàng, tính cơ của cái bàn tay. Với lại cái nghề nghiệp của bạn thì em cũng rất là thích người làm nghề giáo viên. Còn Thanh Tâm thì lại em cảm giác rất là trẻ trung. Có nhiều cái điểm mà em có lẽ chưa khám phá được ở Thanh Tâm. Nhưng mà thời gian cân nhắc của chúng ta không có nhiều. Dạ. Ngay sau đây thôi bạn sẽ phải quyết định tặng bông hồng màu vàng này dành cho cô gái mà phải nói lời tạm biệt. Và bây giờ xin mời anh Khoa hãy theo Hoàng Rapper để gặp gỡ sự quay trở lại của cả ba cô nàng này. Dạ. Anh Khoa, đây chính là ba cô gái. Đoán xem ai là Thanh Tâm? Thanh Tâm số 2. Còn cô gái tên là Tú Trinh. Số 3 là Tú Trinh. Là cô gái đứng ở bên bên phải đây. Dạ đúng rồi. Là Tú Trinh. Dạ. Như vậy cô gái cuối cùng sẽ là Phương Dung. Dạ đúng rồi. Là cô gái bên bị trái. Dạ. Ngay sau đây sẽ là đặc quyền dành cho anh Khoa. Bạn sẽ gặp gỡ trực tiếp ngoại hình và dung nhan của cả ba cô gái. Và hãy xác định một lần nữa sự quyết định để xem mình sẽ nói lời tạm biệt với ai. Ba màu sắc rồi. Sự xuất hiện của cô nàng VR cuối cùng lại là một màu sắc khác, là khá phù hợp với anh chàng anh Khoa. Sao giờ mèo có thay đổi ý định gì không? Nhận xét như thế nào? Thì anh nghĩ coi đó, giờ hai cái tính cách giống nhau vậy đó, anh nghĩ coi sáp chung về chung nhà nó hạnh phúc hay không? Không thể nào hạnh phúc. Không hạnh phúc được, khó hạnh phúc lắm. Sao vậy? Tại vì cả hai đều sẽ biết được điểm mạnh điểm yếu của nhau hết. Tại vì chung một nghề mà, hiểu nhau luôn chứ bò. Thì bây giờ sao? Giờ là em, nếu mà em là anh này thì em vẫn chọn cô thứ hai. Em vẫn chọn cô Tú số Trinh. 2. Tú Trinh. Cô bạn Trinh Tú á, Trinh. là bạn giáo viên á. Dạ. Có em sao Trâm?
Không, em thì lại có cảm giác là bạn Khoa sẽ chọn cái cô 19 tuổi. Ủa vậy hả? Ủa sao em vẫn cương quyết chọn cô 19 tuổi vậy? Sao em lì đòn vậy? Nhưng đó là cái dự đoán là anh chàng này có chọn ai để song hành cùng với anh ấy hay không. Nhưng bây giờ là khoảnh khắc để chọn ra người phải nói lời tạm biệt. Thôi bây giờ mình đổi lại đi. Tạm biệt đó, em À. nghĩ là tạm biệt cô thứ ba đó. Ủa vậy hả? Sao vậy? Là cô Phương Dung. Lý do? Phương Dung á, tại vì hai người cùng lanh quá, khi về một nhà sẽ không ai nhường ai hết, bảo đảm. Đó. Anh Nào. Khoa mới nói là Em quá nghĩ là nguy hiểm. em nghĩ là Khoa loại ai? Em nghĩ là chắc Khoa cũng sẽ loại Phương Dung. Thôi Thôi, bây giờ cùng coi tiếp đi coi để tiếp xem. đi để coi là Khoa sẽ loại ai. Ngay sau đây sẽ là đôi phút nữa để bạn có thể tận dụng cơ hội cuối cùng này để giúp cho anh ấy thay đổi được quyết định trong đầu của mình. Thanh Tâm, bạn muốn chia sẻ điều gì? Anh có vẻ khác xa với những gì em tưởng tượng. Có lẽ cái duy nhất mà em ở đây em thua với mọi người có lẽ là em nhỏ nhất, nhỏ hơn anh tận 9 tuổi. Nhưng mà đối với em thì tuổi tác không quan trọng. Thì em hy vọng là anh có một lựa chọn đúng đắn của trái tim mình. Cô Tú Trinh, bạn muốn nói điều gì với anh Khoa hay không? Dựa vào quyền quyết định của anh, em cảm thấy là anh cứ suy nghĩ theo cái trái tim của mình. Theo trái tim của mình. Dạ. Cảm ơn bạn. Giáo viên này ít nói ha. Phương Dung, bạn muốn nói điều gì với anh Khoa? Thì nãy giờ em muốn nói chuyện nhưng tao thấy anh rồi. Thì cái là do anh cảm thấy như thế nào, ai hợp với anh thôi. Anh xin phép ôm em được không? Anh cũng rất tiếc. Hồi nãy khi mà anh nói chuyện với lúc đầu tiên á thì anh cũng còn khá là run. Mình nói chuyện với nhau đầu tiên đúng không? Thì anh cũng chưa có nhiều cái câu hỏi để anh hỏi em để hiểu em nhiều hơn. Tuy nhiên trong ba người ở đây thì em là người anh cũng mong muốn được khám phá, mong muốn được hiểu thêm nhiều. Thì em ở lại với anh nha. Tại là chưa có gì. Ở lại là chưa về, là chưa tặng bông, anh quạt mèo. Phương Dung. Dạ. Ừ. Cô lẽ nào. Một cái nè. Một cái hữu nghị xã giao nè. Không hết. Em hát rất là hay. Dạ. Anh thấy em nói chuyện với em là hợp nhất hồi nãy giờ. Dạ. Thì có một số cái em nói còn hơi lý thuyết quá. Em trả lời rất là nhanh, em không hề suy nghĩ. Em suy nghĩ cũng có suy nghĩ đó nhưng trả lời rất là nhanh. Thật chất việc đó là không có dễ. Anh cần em phải chậm một chút nữa. Cứ ở lại đây và chậm để anh có thể hiểu được nhiều hơn. Cô Trinh, anh cũng xin lỗi em rất là nhiều. Tại vì anh phải buộc ra đưa sự lựa chọn. Trong ba người thì anh chỉ có thể là chọn một người thôi. Em thì nãy anh trao đổi với em á, thì em là một cô gái khá là nhút nhát, khá là rụt rè, rất là nữ tính. Nhưng anh là môi trường công việc của anh là nó là làm marketing, anh rất là năng động bên ngoài và anh cũng cần ở một người phụ nữ của mình họ cũng có một chút năng động. Em thì em là rất là tôn trọng ý kiến của anh. Thì em nghĩ là anh trưởng thành rồi thì anh sẽ có những cái quyết định đúng đắn. Như vậy anh Khoa đã tặng đóa hoa màu vàng dành cho Tú Trinh và cảm ơn Tú Trinh rất nhiều đã đến với chương trình. Tạm biệt bạn. Tạm biệt mọi người. Khoa sai rồi. Khoa đúng. Khoa có sai. cảm nhận của riêng Khoa chứ. Khoa sai rồi. Thôi vậy là gu của Khoa là cuộc sống quá nhiều rồi, Dạ, về đúng. gặp một cô vợ trời ơi, ngồi trùng ụt rồi mặt mày lúc nào cũng hầm hầm. Nhiều khi cái tính của cổ là cổ rụt rè thôi, tại chưa thân tình. Dạ đúng rồi chị đó. Quán Bây giờ xuyến mọi việc trong gia đình. Thôi chị với em bắt tay nhau đi. em nghĩ là Khoa sai. Khoa sai rồi. Em với chị bắt tay gì đại. Khoa đúng. Khoa đúng rồi đó. Khoa đúng là Tại vì cái về với tính Dung đúng không? Em thì em ấn tượng với cô Thanh Tâm. Thôi thì bây giờ người ta chọn rồi, mình nói gì nữa, cái đó là quyền của Khoa mà. Bây giờ tuần sau còn hai cô kia đó, hai cô đó ngang cựa luôn đó, bằng nhau Em đó. nó sẽ chọn Thanh Tâm. Vậy hả chị? Em nói là Khoa sẽ xin lỗi chương trình để Vẫn kiên quyết. Anh Chí Hoàng còn ấm ức lắm nè. biết đâu sẽ có một sự bất ngờ. Có nghĩa là tất cả những chương trình khác thì sẽ là loại luôn, nhưng mà khi mà về sẽ suy nghĩ lại, ôi
tôi đã sai rồi. Quá phát sai rồi. Tuần sau đi em. Hãy chờ đón xem câu chuyện ba người sẽ tiến triển ra sao vào tuần sau, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ hai trên kênh HTV7 quý vị nhé. Quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Love TV. Và bây giờ Hoàng Rapper, Cát Tường, Hoàng Mèo và Đại Ngọc Trâm xin chào và hẹn gặp lại.